Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình vào bếp và xin giới thiệu các bạn cái cách để làm sợi bột bánh căn bột gạo, một cái nguyên liệu rất là quan trọng cho cái món bánh căn bột gạo miền Trung nha các bạn. Nguyên liệu chính là 150g bột gạo, 50g bột năng, nửa muỗng cà phê muối. Còn mình làm thì mình làm cái bột Taki. Hồi xưa thì mình đi xay bột gạo, còn bây giờ rất là tiện. Bây giờ là mình chỉ ra chợ mình mua bột là vô là có làm rồi. Hồi xưa làm bột này cực lắm, khó làm, mỗi lần ra xay bột xay rồi phải đi nhà máy lớn người ta xay. Còn bây giờ thì mình ra chợ là mình chỉ việc mua là về mình làm được rồi thôi. Nhưng mà cái mình mua cái bột gạo này là tính bột gạo, nên gì mình pha 50g, thì dụ như 150g bột gạo thì mình pha 50g bột năng, thì để cho hai cái trộn lại thì dẻo hơn. Mà nếu ai không thích thì cho ít bột năng lại, thêm bột gạo vô là tổng cộng là 200g ha. Đây mình có một cái dầu, cái dầu ăn này để lát nữa mình lăn cái dao để mình cắt cho dễ ha. Còn đây mình mới mua cái này để lăn bột đấy, để mình lăn cho dễ cho đều đẹp nhá. Bây giờ mình tiếp tục là mình nhồi bột thôi. Đầu tiên là mình đổ hai thứ mình trộn lại ha. Cho muối vào đây trộn luôn. Tại hôm xưa nay giờ mình nấu 2-3 món bột bánh canh rồi mà mình chưa giới thiệu cho mọi người cách nhồi bột và lăn bột để cắt bột đó. Bây giờ mình cũng làm một clip này để mình chỉ cách cho mọi người nhồi bột rất là tiện lợi ha. Mình ở nhà mình nhồi bột của mình hơi mất công tí xíu thôi, nhưng mà cái bột mình ngon hơn. Mình lăn bột, mình vắt bột, mình cắt bột của mình ngon hơn. Mình chỉ dụ mình thích dai thì mình cho thêm 1 năng, thì dụ mình không thích dai á thì mình cho bột gạo, đó là quyền của mình, khỏe hơn. Còn mình ra chợ mình mua là người ta làm sao mình ăn vậy thôi ha. Hồi xưa thì ngâm gạo xong một đêm, xong ngày mai mình sấy thì cực khổ. Còn bây giờ có bột sẵn rồi, bây giờ mình chỉ việc ra mua rồi bố mình nhồi thôi. Mình nhồi bột là mình nấu, mua cả lóc cả gì mình nấu được hết, cả sông cả biển cũng được ha. Rồi bây giờ mình nhồi bột nha. Mình trộn xong rồi đó, bắt đầu mình chế nước sôi để mình nhồi bột nhé. Mình trộn cái thau này, nhưng mà mình đổ ra cái thau rộng rộng á, mình nhồi cho dễ ha. Nhồi cái thau inox này nóng lắm. Như vậy là 200 bột, vừa tổng cộng vừa bột lọc với bột gạo 200g thì mình trung bình là mình làm 200ml nước nhá, là mình đổ vào đây nha. Vậy mình đổ từ từ thôi, mình đừng đổ một lần, mình đổ từ từ để mình trộn. Nước sôi nha mọi người, mình phải nấu nước cho sôi, mình nhồi về bột là mới dẻo mới dai được. Đó, mình trộn từ từ. Mà tùy theo bột nữa, nhiều cái bột gạo hút nước, nhưng bột gạo cái Taki này là không hút nước, nên chi mình làm cho đúng nước thôi. Rồi mình còn miếng này mình đổ hết luôn nha. Tùy theo bột để mình, nếu mình cảm thấy khô thì mình thêm. Còn mình mua cái bột Taki này là không hút nước. Rồi mình đánh cho đều rồi, cho nguội thì xíu mình mới nhồi được nha. Đang nóng lắm này. Rồi giờ mình để tay mình ấn từ từ thôi, tại vì nó còn nóng á. Đó, mình cứ nhồi từ từ đây này. Nóng đó. Đó. Mình nhồi từ từ bột mình dính vô nhau, bắt đầu mình nhồi mạnh ha. Là vừa tăm bột rồi đó. Mình cứ quẹt ở cái, lấy cái tay mình quẹt ở cái chỗ bột mà còn dư thừa này này, mình cho vô đây là mình nhồi. Quẹt cho hết trong cái thau này ha. Rồi mình nhồi hai tay ha. Nhồi hai tay cho cái bột mình đều này. Đấy, thấy đẹp mọi người. Để bột mình nhồi vừa gọn gàng luôn. Bây giờ thì thời đại này giờ sướng lắm. Giờ ra thích làm bánh là có bột bánh, bột nếp, giờ bột gạo có sẵn. Hồi xưa nhà mình ăn bánh canh, còn cả gia đình đông người nhồi
đi xay bột cực lắm. Rồi mọi người thấy cái bột mình này, đó, đó. Mình nhồi nhiều lần, nhồi hơi nhiều một chút là cái bột mình dai ha. Mình nhồi xong rồi mình để cho bột nghỉ 30 phút nhá. Hoặc là nếu mà ai gấp quá thì cho 20 phút nhá. Cho bột nghỉ đã bắt đầu mình mới rồi bắt đầu mình cho vào đây. Mình lấy cái tô hay là mình lấy cái bọc thực phẩm mình đậy lại cho bột nghỉ nhá. Rồi như vậy là mình ủ bột được 30 phút rồi. Giờ mình thấy cái bột này, mọi người mình rờ vô là thấy vừa vặn không dính tay mình ha. Rồi bắt đầu mình xắt bột ha. Rồi bỏ cái thau ra đây. Mình dùng một cái thớt như vậy là giờ mình cắt đôi ra, cục bột như vậy mình phải cắt đôi ra ha. Trước khi cắt á là mình dùng tí dầu ăn vào dao mình này. Đó. Cái bột gạo này giờ mình khỏi cần là bột ảo nữa. Người ta kêu bột ảo rồi thì dùng bột nắng là bột gạo chứ để mình sức cho mình khỏi dính á. Bây giờ mình cắt đó, một đôi ra. Đó, hắn dính phải không? Bây giờ mình để qua cái thau này. Mình phải sức cho một tí xíu dầu ăn đây để mình lăn cho khỏi dính nha. Rồi bắt đầu mình lăn. Mình có cái dao mình có cái lăn bột này này. Mình lăn cho đều ra đây. Xong mình cầm lên, mình để thẳng bên này, để ngang bên này, cái thớt nằm ngang thì mình để ngang. Bây giờ mình lăn ra cho mình đều cái bột của hắn để lạc thì mình cắt cho đẹp ha. Mình quay lại mặt này, mình lăn luôn. Mình chỉ cầm hai cái quay này, hai cái này mình quay lăn là được hết. Ở giữa này ở giữa hay dày lắm. Đó. Rồi. Đây. Mọi người thấy không? Không dính ha. Đó. Đẹp không? Bắt đầu mình cắt ha. Trước khi mình cắt mình cũng dùng một tí dầu ăn này này. Mình dùng một cái dao này này, mình lấy cái tay này, mình đẩy vô. Mình dùng tí dầu ăn để mình cắt cái cọng bột mình hành láng á, hắn không bị xước nha. Này. Đây mọi người thấy không? Đó, không cắt mà không xước mà không dính luôn. Như vậy là mình cứ tiếp tục cắt đều như vậy luôn ha, hết luôn ha. Mọi người thấy không? Thấy mình cắt bột không? Cắt vừa đều bằng vậy ha. Đó. Đừng có cắt nhỏ lắm. Mình cắt mà vừa vậy hồi lát mình luộc rồi mình cắt mình hơi khá lớn hơn tí xíu ngon. Ở nhà mình thích cắt như vậy, còn ai thích thì thích nhỏ hơn nữa thì thích ha, thì cứ cắt. Cái cắt là tùy theo một bản tính mỗi người thích cắt nhỏ cắt to như tùy mọi người ha. Bây giờ mình đã cắt xong hết rồi. Bây giờ mình bắt nồi lên mình luộc bột lên cho mọi người cùng thấy với mình ha. Sau khi mình bắt một cái nồi lên thì mình đổ 1 lít nước. Xong mình chờ nước sôi ha. Chờ nước sôi bắt đầu mình cho bột vào mình luộc ha. Bây giờ mình bắt từ từ, mình thả từ từ thôi nhá. Đó. Mình đừng đưa đũa quay hết, mình cứ để từ từ cho sôi từ từ đi ha. Bắt đầu mình đậy nắp lại cho sôi lên lại, bắt đầu mình mở nắp ra mình coi lại ha. Rồi bột mình bắt đầu sôi nhiều rồi, bắt đầu mình sôi lên lại rồi, bắt đầu mình cứ lấy đôi đũa của mình này. Đó, mọi người nhìn thấy đẹp không? Mình cứ lấy đũa mình đậy nhẹ đi ha. Lúc mình sôi mình đậy nhẹ thế này. Đó. Thế nào còn bột mình bắt đầu trong lên là mình đổ ra được rồi. Nếu mình luộc cái này để mình ở bên cánh thì mình luộc sơ thôi nhá.
Mình chỉ cần trùng sơ thôi để cho cái cọng bột của mình chín tới thôi là để mình lại để mình nấu bánh canh đó. Còn nếu mà mình muốn nấu rồi, đây là mình giới thiệu cho mọi người thôi, còn lúc mà mình nấu bánh canh thì mình cho bột trực tiếp luôn nha. Đây, như vậy là con bột mình trong rồi này. Chừng 3 phút thôi là mình tắt bếp nha. Và bây giờ mình tắt bếp nha. Tắt bếp là vẫn còn sôi. Đó. Con bột mình trong chưa? Đó. Bây giờ mình bưng xuống để mình đổ, mình ngâm nước lạnh nha. Mình mới vớt ra rồi, bây giờ mình trụng nước lạnh lại sơ qua để cho bột mình khỏi dính nha. Nếu mà mình nấu bánh canh á thì mình nhờ bột mình cho vào trực tiếp luôn ha. Còn đây là mình giới thiệu cho mọi người thôi. Ăn thử coi. Dẻo dai. Bây giờ mình trụng chừng 3 phút thôi. Mình trụng kỳ quá là cái bánh của mình nát. Như vậy mình đã hoàn thành cái bột bánh canh cắt của mình rồi. Mình mời mọi người cùng tham khảo. Và giờ nhấn cho mình một nút đăng ký nha. Tạm biệt mọi người nha.